chị đâu. Thấy cả hai chị ở dưới này. Một mình. Chị nghĩ là Sài Gòn tiêu rồi. Sài Gòn là những Trung Quốc ngày xưa. Ngày mà hơn 1000 ca. Tại vì em biết là hồi nãy lên Facebook mới thấy đó, đi xét nghiệm gì mà quá trời người luôn. Trên sức lâu rồi đó hả? Đi siêu thị để mua đồ ăn đó, gần nhau quá trời. Vậy là nó bệnh nó lây quá trời rồi. Lỡ mà trong đó mà có một người bị lây lên một quá trời. Nãy em thấy đi ngang mấy phòng khám á, người ta tới người ta xét nghiệm quá trình á. Đi ngang đường dưới này lên là thấy có mấy người mặc đồ xanh á. Hôm qua tự nhiên đọc tin bảo là hôm nay là giãn cách xã hội Đồng Nai. Không biết là mở mắt ra chắc ngoài đường không còn ai đi. Cuối cùng mình đi mình thấy chẳng gì thay đổi. Dạ có. Mà mua ít à, không có phải mua nhiều tới mức độ mà chợ với em đóng hết rồi. Mà Bách Hóa Xanh là vẫn mở cửa. Trên này chợ vẫn mở bình thường mà. Ha. Với em là nó không cho họp chợ nữa luôn. Trời ơi, trên này chợ nào cũng mở mà người ta vẫn cho nhau đi siêu thị.
công nhận dáng chị đẹp ghê á. Chị mặc cái gì cũng đẹp hết. Cử chỉ cao á. Cái này là khoảng bao nhiêu người xem hay là đăng ký và có tiền? Cái này á, đủ điều kiện của nó là phải 1.000 lượt đăng ký và 4.000 giờ xem. Đó là tối thiểu của một kênh á, thì mới bắt đầu được duyệt để mà kiếm tiền.